Bộ phim Thế giới ma quái. Đây là bộ phim dài tập kinh dị mới nhất và cũng là cuối cùng của Hàn Quốc trong năm 2020. Chắc hẳn bạn vẫn chưa xem qua. Một nhóm người bị nhốt tại sảnh của một tòa chung cư, điện thoại không có sóng, điện thoại bàn cũng không gọi được. Một ông chú tìm thấy công tắc mở cửa sắt, cánh cửa sắt từ từ được cuộn lên. Bên ngoài có một bóng người gầy gò cao to, đứng bất động trước cửa. Eun Hee Uk cảm thấy có gì đó không đúng, kêu ông chú nhanh chóng đóng cửa lại, nhưng không kịp nữa rồi. Tất cả mọi người đều bị dọa cho sợ hãi, chỉ có mình Eun Hee Uk cầm bình cứu hỏa lên, phun thẳng vào con quái vật. Chú, cháu ra tín hiệu là chú đóng cửa lại ngay nhé. Con quái vật sợ hãi mùi của bình cứu hỏa này, từ từ lùi ra phía ngoài cửa. Đồng thời, cửa sắt cũng từ từ đóng lại. Nhìn thì thấy sắp thành công rồi, nhưng bình cứu hỏa đã được dùng hết. Sững người lại một lúc, Ji Kyung đột nhiên lao đến, đẩy con quái vật ra ngoài, khiến bản thân cũng bị thương. Eun Hee Uk lấy thân mình giữ lấy cửa, kéo dài thời gian. Cậu muốn cứu cô ấy vào. Bởi vì không ăn thịt được bọn họ, con quái vật từ từ bỏ đi. Tại sảnh lớn tạm thời an toàn. Lúc này, mấy người khác ban nãy trốn ở một góc mới dám từng người một bước ra. Ông chú bắt đầu bực tức, nói mỗi năm đều đóng bao nhiêu thuế, đến một con quái vật cũng không xử lý dược. Eun Hee Uk không ngừng nhìn ra bên ngoài cửa. Sai rồi, ông chú nói sai rồi. Không, không chỉ có một con. Mọi người cùng nhau di chuyển tủ lạnh, tủ gỗ, chặn ở trước cửa. Lúc này, có một bà cô không ngừng phàn nàn và muốn đi ra ngoài, bởi vì con gái cô vẫn chưa trở về, cô muốn ra ngoài cứu con gái. Eun Hee Uk liền nói một câu khiến bà cô bình tĩnh lại, còn sống thì mới cứu được người. Bây giờ ra ngoài thì chỉ có chết. Mọi người còn trói một tên bị quái vật cắn lại, vì lo sợ hắn sẽ bị lây nhiễm mà biến đổi. Tất cả mọi người đều không biết rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Cả một quốc gia tại sao chỉ trong một ngày ngắn ngủi đã biến thành địa ngục trần gian. Bọn họ mở tivi lên, thủ tướng đang diễn thuyết, một giây trước còn đang nói sẽ đảm bảo sự an toàn cho người dân, thế mà giây sau lại bị biến đổi ngay trước máy quay. Bọn này sẽ chết hết. Chết hết. Nhân lúc mọi người không chú ý, bà cô lo lắng cho con gái mình liền ấn nút mở cửa sắt lên. Cũng bởi vì trên GPS hiển thị con gái đang ở gần đây. Eun Hee Uk nhìn ra bên ngoài, quả nhiên có một cô bé đang chạy về hướng này, thế nhưng lại bị vấp chân ngã xuống đất, chân bị thương không chạy nhanh được. Vào lúc ấy, một anh lính xông ra đấy, trong khoảnh khắc đón lấy cô bé. Đây là một cuộc khủng hoảng zombie chưa từng có. Thời gian chưa đến một ngày, cả quốc gia đã biến thành địa ngục trần gian. Chàng này tên là Cha Hyun So, 8 tiếng trước, chỉ đơn giản là muốn đi ra ngoài lấy bưu kiện lại nhìn thấy một cảnh tượng vô cùng kinh dị. Dọa cho cậu sợ hãi, chạy nhanh về nhà khóa cửa lại, trốn trên giường run cầm cập. Không lâu sau, có tiếng giày cao gót truyền đến, ngày càng gần. Có ai ở nhà không? Xin hãy giúp tôi. Làm ơn xin hãy giúp tôi. Hyun So mở camera lên xem, có một cô gái đang đứng bên ngoài, khuôn mặt cô sợ hãi nói mình vừa về nhà thì thấy trong nhà bừa bộn, không thấy con mèo đâu, còn thấy dưới đất có vũng máu tươi. Nhưng vừa nhìn thấy cảnh tượng ban nãy, Hyun So nào dám mở cửa, cậu nói sẽ giúp cô báo cảnh sát. Vừa mới gọi điện thoại đi thì đột ngột mất sóng. Lúc này, cô gái bên ngoài không ngừng than khóc, bảo cậu nhanh mở cửa ra. Hyun So vẫn sợ hãi, yêu cầu cô cho xem bàn tay. Cho tôi nhìn thấy tay của cô. Cái gì? Tay cô? Để tôi nhìn thấy tay cô. Đột nhiên cô ta phát điên lên, mũi không ngừng chảy máu, mắt cũng biến đổi. Khi ấy, tầng trên bỗng có tiếng nhạc truyền xuống, cô ta nghe thấy liền từ từ bỏ đi. Sợ rằng người bên trên gặp nguy hiểm, Hyun So lấy hết dũng khí, cầm lấy một cái gậy lao ra ngoài. Kết quả, không thấy bóng dáng của cô ta đâu nữa. Cậu trở về nhà, kéo rèm cửa sổ ra xem. Thay quần áo xong, Hyun So lên mang tìm kiếm thông tin, rốt cuộc là đã xảy ra chuyện gì. Nhưng đột nhiên mất mạng rồi. Đồng thời bụng cậu cũng kêu réo lên vì đói mới nhớ ra mình thùng mì đang ở ngoài hành lang vẫn chưa lấy vào. Lúc này bên ngoài không có chuyện gì rồi, cậu từ từ hé cửa ra, thùng Mỹ ở ngay trước mắt, nhưng cảnh tượng bây giờ còn đáng sợ hơn rồi. Con quái vật này chỉ có một nửa đầu, trên đầu chỉ còn lại một cái tai, nó không có mắt. Sờ lấy tường mà chậm rãi bước vào. Hyun So bịt chặt miệng mình lại, không dám thở mạnh, cậu muốn lấy cây gậy ở bên cạnh, nhẹ nhàng với tay ra lấy. Thế nhưng tai của con quái vật rất nhạy cảm, tao nghe thấy rồi. Sau đó con quái vật hướng ra ngoài mà đi. Hyun So sợ hãi run lẩy bẩy, may thay con quái vật đã đi ra ngoài.
Cậu co quắp ở một góc. Thật ra, hôm nay cậu có ý định tự sát, nhưng với tình hình hiện giờ, sợ rằng không cần cậu phải tự mình ra tay rồi. Hyun Soo mở cửa sổ nhìn xuống dưới, có người đang dùng dây thừng đu người ngoài bức tường, chuẩn bị thoát ra khỏi tòa chung cư. Ông là một người bố, hai đứa con nhỏ khóc lóc cầu xin bố đừng ra ngoài, ở ngoài rất nguy hiểm. Ông ấy bảo con gái đừng khóc, bởi vì tiếng ồn thu hút lũ quái vật. Ai ngờ rằng vừa dứt lời, quái vật thật sự xuất hiện. Con quái vật một mắt tiến đến bên cửa sổ, nhìn lũ trẻ khóc lóc tuyệt vọng. Hyun Soo nhút nhát trốn vào một góc nhà, run rẩy. Nhưng khi nghe tiếng khóc kêu cứu của bọn trẻ, cậu không nhịn được đành ra tay giúp đỡ. Tác động của Hyun Soo đã thu hút sự chú ý của con quái vật một mắt này. Quái vật giống như một con rắn, nhấc bổng cậu lên giữa không trung. Một tiếng súng vang lên, con quái vật bị đứt làm đôi. Hyun Soo nhìn ra ngoài cửa sổ, là ông chú hàng xóm dùng cái nạng chế tạo thành súng khí cứu cậu. Ông chú ra hiệu Hyun Soo đừng nói gì cả mà dùng giấy bút để nói chuyện với nhau. Ưu tiên hàng đầu là cứu bọn trẻ ở phía dưới. Còn một điều nữa, cài đặt điện thoại thành trạng thái đang gọi, khi quái vật tiến lại gần sẽ tạo ra tạp âm. Hyun Soo gắn một con dao nhỏ lên chiếc gậy, đi đến nhà của ông chú. Ông ấy là một người tàn tật, Hyun Soo chỉ có thể một mình đi cứu người. Hyun Soo cầm lấy vũ khí xuống tầng dưới, trong hàng lang gặp phải con quái vật không mắt kia, nó không nhìn thấy gì nhưng thính giác lại vô cùng nhạy bén. Hyun Soo nhặt lấy 2 quả bóng bàn dưới đất ném vào chỗ nó, lúc này nó bị âm thanh của quả bóng này liên hồi làm quái vật đau đầu mất phương hướng. Hyun Soo tận dụng thời cơ, cậu thành công cứu được 2 đứa trẻ, định đưa 2 đứa nhỏ đến nhà của ông chú, ở đó an toàn, lại còn đầy đủ lương thực. Nhưng đột nhiên, Hyun Soo điên cuồng chảy máu mũi, đây là trạng thái chuẩn bị biến đổi. Cậu bảo 2 đứa trẻ đi trước, bởi vì cậu bất cứ lúc nào cũng có thể biến thành quái vật. 2 đứa nhỏ chỉ còn cách tự mình đi lên tầng, tận dụng thời cơ, 2 đứa trẻ bỏ chạy, 2 con quái vật đột nhiên lại đánh nhau. 2 đứa bé trốn ở hành lang, cách nhà ông chú còn một tầng nữa. 2 đứa hoảng loạn đập cửa kêu cứu, nhưng không ai trả lời. Lúc này, quái vật đến rồi. Vào thời khắc then chốt, Hyun Soo cùng 2 người bạn nữa kịp đến. Bọn họ dựa vào ý chí của bản thân nên không có bị biến thành quái vật. Jae-hyun tay cầm thanh kiếm lao lên, dùng thân mình thu hút quái vật. Anh dừng lại cuối hành lang, cầm chặt lấy vũ khí. Nguyện hy sinh vì bạn bè của mình là tình yêu tối cao. Nếu hành động theo mệnh lệnh của Chúa, nhất định sẽ trở thành bạn của Chúa. Quái vật bay ra ngoài cửa sổ, còn Hyun Soo cũng thành công đưa được 2 đứa trẻ đến phòng của ông chú. Đây là bộ phim được chuyển thể từ truyện tranh. Chi phí sản xuất một tập của bộ phim lên đến 3 tỷ won, tạo nên đỉnh cao mới trong lịch sử phim truyền hình Hàn Quốc. Dựa theo nguyên tắc, người bị lây nhiễm sẽ biến thành zombie, còn hình dạng của zombie sẽ được tạo ra dựa vào dục vọng, lòng ham muốn mãnh liệt nhất của người đó. Ví dụ, con zombie hắc trong bộ phim này luôn miệng kêu protein, là vì hắn ta lúc trước mong muốn lớn nhất đó là có một cơ thể với cơ bắp quần quật. Ví dụ tiếp con quái vật một mắt này, lúc trước là một tên mù muốn có đôi mắt. Còn nam chính của chúng ta, mặc dù cũng đã bị lây nhiễm rồi, nhưng dựa vào ý chí mãnh liệt của bản thân, nên đã không bị dục vọng khống chế và duy trì được hình dạng con người. Nhìn thấy nguyên tắc như vậy, thực sự cũng không khó để nghĩ đến chủ đề của bộ phim này vẫn là nhân tính của con người dưới thảm họa. Trong tòa chung cư bị biệt lập này, điều đáng sợ nhất không phải là nhìn thấy quái vật mà là nhìn không ra được bản tính và dục vọng trong mỗi con người.